Theo Wall Street Journal, kết luận sơ bộ có thể trở thành báo cáo chính thức đầu tiên của chính phủ Indonesia đã phát hiện lỗi trong thiết kế của Boeing 737 MAX cùng một loạt sai sót trong điều khiển và bảo trì dẫn tới vụ tai nạn thảm khốc của hãng hàng không Lion Air. Phía Boeing vẫn chưa đưa ra bình luận nào về thông tin này. Dù vậy, hãng chế tạo máy bay của Mỹ cho biết vẫn tiếp tục phối hợp với các nhà điều tra để có kết luận cuối cùng. Trong khi Ủy ban An toàn Giao thông Indonesia cho biết, kết luận cuối cùng sẽ được công bố vào đầu tháng 11 tới. Ngày 29 tháng 10 năm 2018, chiếc máy bay Boeing 737 MAX 8 mang số hiệu JT610 của hãng hàng không Lion Air bị rơi ngoài khơi biển Java chỉ 2 phút sau khi cất cánh. Vụ tai nạn đã khiến toàn bộ 189 hành khách cùng phi hành đoàn trên máy bay thiệt mạng.